8 dấu hiệu nhận biết ý đồ của người khác mà không cần họ phải nói rõ. 1. Người lâu không liên lạc, đột nhiên liên lạc và nói chuyện tình cảm thường muốn mượn tiền hoặc nhờ vả. 2. Những người luôn nói sẽ rời đi thường không rời đi, trong khi những người muốn rời đi lại ra đi âm thầm. 3. Khoảng cách dưới 30cm là dấu hiệu của mối quan hệ thân mật, nếu con gái đồng ý. Có thể bạn có hy vọng. 4. Những người có khả năng tự kiểm soát mạnh mẽ có thể thức dậy sớm dù ngủ trễ ngày hôm trước. 5. Người bạn gặp lần đầu có thể nói chuyện vui vẻ và tạo cảm giác thoải mái thường có IQ và EQ cao. 6. Người hay nhắc đến người yêu cũ hoặc phàn nàn về người khác có thể đang không hài lòng với các mối quan hệ. 7. Những người sống gọn gàng và sạch sẽ thường có khả năng điều chỉnh lối sống tốt. 8. Người có thể đóng mạng xã hội thường biết bản thân cần gì và không lãng phí thời gian vào mối quan hệ xã giao vô ích. Nếu bạn thích video bấm like và follow nhé!